Trời quá đau mặt mẹ này con này. Thôi đi ngủ đi. Ngủ thôi. Ngủ nào. Ngủ nhá. Tí nữa cô lại đây. Chờ chờ lại đây đi con. Dồ quá đấy. Cái thằng tít thối này. Rồi đi ngủ đi. Nằm kiểu gì đấy con? Tít ơi, làm gì đấy mà nằm đần thế? Hay là dị thù đùn rồi? Dạ đùn. Hay đáy dầm rồi? Nằm tít thôi. Con ơi, con làm trò gì đấy? Đau em. Đi ngủ nha. Em ơi. Ngủ đi. Thôi. Thôi ngủ thôi. Ngủ nha. Lại.